Xin chào các bạn, hôm nay mình xin chia sẻ với các bạn thêm một món chè, đó là chè trôi nước. Chè trôi nước là món chè quen thuộc đối với mọi người và thường được nấu vào mùng 1, ngày rằm, Tết Đoan Ngọ hoặc những dịp thôi nôi đầy tháng. Chè trôi nước có hình tròn với nhiều màu sắc khác nhau, trông rất đẹp mắt. Khi ăn mình sẽ cảm nhận được độ mềm dẻo của bột nếp, vị bùi của đậu xanh, vị ngọt thanh của nước đường xen lẫn vị thơm nồng của gừng. Chè để đến ngày hôm sau viên chè vẫn mềm dẻo, vỏ bên ngoài bóng đẹp không hề bị cứng. Nào, các bạn hãy cùng mình vào bếp để nấu chè trôi nước nhé. Để nấu chè thì mình chỉ cần vài nguyên liệu đơn giản. Đó là 500g bột nếp Thái, 200g đậu xanh đã cà vỏ, nửa ký cơm dừa đã được nạo sẵn ép lấy nước, 400g đường cát, 50g lá dứa, 50g lá cẩm, một ít muối và một nhánh gừng. Đầu tiên mình sẽ đi chuẩn bị màu để pha bột. Lá cẩm thì mình sẽ rửa sạch, sau đó mình sẽ cắt ngắn và cho vào nồi. Cho thêm vào đây là 200ml nước. Mình nấu cho cái phần lá cẩm này nó sôi lên. Sau đó mình sẽ hạ lửa nhỏ và chờ cho lá cẩm này nó sôi khoảng 15 phút thì mình sẽ chắc lấy nước. Mình sử dụng khoảng 50ml lá cẩm. Lá dứa thì mình sẽ cắt khúc nhỏ và cho vào cối xay sinh tố xay cùng với 100ml nước. Sau đó mình sẽ cho qua miếng vải lược để mình vắt lấy nước. Mình cũng sử dụng khoảng 50ml nước lá dứa. Chuẩn bị màu xong rồi thì mình sẽ đi nhồi bột. Mình cho 500g bột nếp này vào một cái thau. Sau đó mình sẽ cho 1/3 muỗng cà phê muối, 100ml nước ấm khoảng 50 đến 60 độ. Nước ấm này thì mình sẽ pha một nửa nước sôi và một nửa nước lạnh thì nó sẽ ra vừa cái độ ấm mà mình uống được á. Mình sẽ trộn đều cái phần bột này lên. Khi nhồi bột thì các bạn sẽ cho nước vào từ từ, các bạn đừng có cho hết một lượt nha. Mình cho thêm vào đây là 200ml nước cốt dừa nguyên chất. Và các bạn cho thêm vào đây là 1 muỗng canh dầu ăn nữa nha. Khi nhồi bột các bạn cho nước cốt dừa và dầu ăn vào thì viên chè khi ăn nó sẽ béo, có mùi thơm của nước cốt dừa. Vỏ bên ngoài có độ bóng hơn là các bạn chỉ nhồi với nước ấm thôi. Mình chỉ nhồi cho bột nó vừa hơi dẻo như thế này thì mình sẽ chia ra làm 3 phần để mình đi nhồi màu. Mỗi một cái phần màu như thế này thì mình sẽ cho vào khoảng 50ml. Nhưng mà mình không có cho hết vào một lượt mà mình chỉ cho từ từ để xem cái phần bột của mình nó đã vừa chưa. Mình nhồi bột đến khi nào mà thấy dẻo mịn, các bạn kéo bột ra, các bạn thấy nó nhẹ tay như thế này là được rồi đó. Mình nhồi bột hơi mềm để khi mà nấu xong viên chè của mình để lâu nó vẫn mềm dẻo, không hề bị cứng. Nhưng mà các bạn cũng đừng có nhồi cho nó nhão quá nha, khi nắn viên chè sẽ rất là khó luôn á. Nhồi xong thì mình sẽ dùng màng bọc thực phẩm mình dán lại và mình để 3 đến 4 tiếng để cho bột nó nở. Tiếp theo là mình sẽ đi nhồi hai cái phần bột còn lại. Khi nhồi bột với cái lượng ml nước nó chỉ là tương đối thôi, bởi vì nó còn tùy thuộc vào bột của mình hút nước nhiều hay ít nữa. Mình nhồi bột trong khoảng 20 phút cho bột nó dẻo mịn, không có dính tay là được. Mình nhồi bột khô quá, khi nắn nó dễ nhưng mà nấu chè xong để nguội viên chè của mình nó rất là dễ bị cứng. Mình nấu chè trôi nước là mình chỉ sử dụng hoàn toàn là bột nếp, mình không có pha thêm khoai lang hoặc là khoai tây vì mình thích cái viên chè của mình nó có độ mềm dẻo của bột nếp thôi. Khi nhồi đến cái phần bột màu trắng này không có sử dụng màu thì mình sẽ sử dụng là 50ml nước ấm nha các bạn. Nhồi bột xong, trong thời gian chờ cho bột nở thì mình sẽ đi nấu đậu xanh. Đậu xanh thì mình cho vào nồi, mình phả đều cho bằng mặt nồi. Đậu xanh này thì các bạn sẽ vo sạch, mình cho vào một xíu muối và cho nước ấm vào, mình ngâm khoảng 4 tiếng để cho đậu của mình nó nở, mình nấu nó mau mềm hơn. Mình cho vào đây 1/4 muỗng cà phê muối, 350ml nước cốt dừa. Các bạn canh cái phần nước này nó xăm xắp cái mặt đậu là được á. Nước cốt dừa này nếu phần nước cốt dừa nguyên chất nó không có đủ thì mình cho thêm cái phần nước cốt dừa dảo nha.
Mình sẽ đậy nắp lại và nấu với lửa nhỏ trong khoảng 15 phút. Cái lỗ nhỏ trên nắp nồi là khi nấu mình đậy lại nha các bạn, để thôi nó bay hơi hết đậu mình không có chín á. Mình bóp cái hạt đậu mà thấy nó nhuyễn ra như thế này là đậu đã chín rồi đấy. Cái phần màu trắng không phải là bọt mà là phần nước cốt dừa của mình nó còn đọng lại trên mặt đậu. Mình dùng một cái muỗng mình tán cho cái phần đậu này nó nhuyễn. Mình tán đậu trong lúc còn nóng thì đậu nó sẽ dễ tán hơn. Đậu xanh sau khi mà tán nhuyễn rồi thì mình sẽ cho ra một cái tô. Mình cho thêm vào đây là một muỗng canh đường. Mình trộn đều cái phần đậu này lên. Mình thích nấu đậu xanh với nước cốt dừa hơn để cho nó béo. Còn nếu không thì các bạn cứ cho đậu xanh vào sửng, các bạn hấp, sau đó các bạn sẽ xào lại là được. Sau khi mà để cho đậu xanh thật là nguội thì bây giờ mình sẽ đi vò nhân. Mình vò phần nhân này khoảng 20g đậu xanh, cỡ nửa muỗng canh. Còn bạn nào thích viên chè nhỏ hơn thì mình vò cỡ 15g là được. Ở đây mình vò được 22 viên nhân. Sau khoảng 3 đến 4 tiếng bột bây giờ đã nở, mình sẽ đi nắng chè. Mình sẽ chia bột ra thành từng phần nhỏ, mỗi phần là 30g. Mình nắng cho cái phần bột nó hơi tròn lại. Sau đó mình sẽ nắng cho cái phần bột này nó dẹp xuống. Mình chỉ nắng cái phần bột này cho lớn hơn cái nhân đậu xanh một chút. Sau đó mình sẽ cho cái phần nhân đậu xanh này vào giữa. Rồi mình nắng cho cái phần bột bên ngoài nó ôm sát phần nhân đậu xanh. Nếu như các bạn nắng cái phần bột nó rộng hơn cái phần nhân nhiều quá thì khi mình túm cái phần bột lại nó sẽ không ôm sát cái phần nhân, nó dễ bị không khí lọt vào. Khi mình luộc chè xong, chè của mình nó rất là dễ bị bể và nó không có được đẹp nữa. Các bạn dùng tay các bạn bóp cái phần bột này cho nó thiệt là kín lại, cho nhân nó đừng có trồi ra ngoài. Đối với những người mới nấu lần đầu thì những cái viên đầu tiên khi mình vò mình sẽ thấy khó. Nhưng mà vò những cái viên sau khi mà mình đã quen tay rồi thì viên chè nó sẽ đẹp lên nè. Cuối cùng mình sẽ vo cho cái viên chè này nó thật là tròn và láng miệng. Viên chè của mình đã tròn và láng rồi nè. Mình sẽ để viên chè xuống. Khi mà vò chè xong rồi cái phần bột còn dư lại mình sẽ vò chè ỉ nha. Mình vò cái phần bột màu trắng trước, sau đó mình mới vò phần màu xanh và màu tím, là để cho cái phần màu xanh và màu tím này á, nó hạn chế dính vào phần chè màu trắng, nó không có được đẹp. Thường khi nhồi chè trôi nước này thì mình sử dụng 500g bột nếp, là mình sẽ cho vào khoảng 500ml nước, bao gồm cả nước ấm, nước cốt dừa và phần nước màu luôn. Các bạn cho nước cốt dừa và dầu ăn vào trong bột, các bạn nhồi thì viên chè sẽ có cái độ bóng mịn. Các bạn nhớ là mình trải một cái lớp bọc ni lông với cái mâm, sau đó mình vo chè xong mình để xuống thì một hồi mình lấy lên mình nấu á, viên chè của mình nó không có bị dính xuống mâm, nó rất là dễ lấy lên luôn. Và một cái mẹo khi mà mình nhồi bột lỡ bị nhão mà mình hết cái phần bột khô rồi thì mình sẽ dùng một cái khăn sạch, sau đó mình cho bột vào, mình gói lại và mình để yên trong khoảng 30 phút. Khăn sẽ hút bớt cái phần nước dư ra, giúp cho bột nó khô hơn. Các bạn cứ lặp như vậy vài lần đến khi nào bột nó đạt được như ý các bạn muốn. Và mình cứ tiếp tục mình vò cho đến khi nào hết bột thì thôi nha các bạn. Sau khi mình vò xong nè, mình vò được tổng cộng là 22 viên chè có nhân và 50 viên chè ỉ. Màu xanh của lá dứa, màu tím của lá cẩm, nhìn thích quá. Giờ mình sẽ đi luộc chè. Mình bắt lên bếp một cái nồi, mình nấu cho nước thật là sôi và mình thả từng viên chè vào. Trước khi thả chè vào thì mình sẽ vo cho nó tròn lại rồi mình thả chè vào nha các bạn. Mình để lửa cho nước sôi vừa và chờ cho chè chín. Khi chè chín, chè sẽ nổi lên trên mặt nước. Mình dùng một cái vợt mình vớt ra một cái nồi nước lạnh. Tiếp đến là mình sẽ luộc chè màu xanh lá dứa. Mình kỹ thì mình luộc riêng từng màu. Còn nếu các bạn muốn nhanh thì các bạn có thể cho màu trắng và màu xanh lá dứa vào, mình luộc chung một lượt cũng được. Bởi vì màu xanh lá dứa nó ít có ra màu lắm. Từ lúc mà mình cho chè vào mình luộc đến lúc mà chè nó nổi lên trên mặt nước là khoảng 15 phút đó các bạn.
Tiếp đến mình sẽ cho chè lá cẩm vào để mình luộc. Chè lá cẩm thì các bạn thấy nó hơi ra màu một xíu. Cuối cùng là mình sẽ cho tất cả trà ỷ vào để mình luộc chung luôn. Chè mình mới vớt ra nó còn nóng, nó sẽ nổi lên trên mặt nước. Một chút xíu khi nguội lại nó sẽ chìm xuống. Nhìn chè có nhiều màu sắc đẹp quá. Sau khi ngâm chè trong nước lạnh thì bây giờ mình sẽ đi nấu nước đường. Mình cho vào đây là 400g đường cát trắng, 800ml nước lọc. Mình quậy cho cái phần đường này nó tan ra. Nếu như các bạn không thích sử dụng đường cát, các bạn cũng có thể sử dụng đường phèn cũng được. Khi mà nước đường nó sôi lên rồi thì mình sẽ cho cái phần gừng cắt sợi vào và cho lá dứa vào cho nó thơm. Mình nấu cho cái phần nước đường này nó kẹo lại còn 1/2 hoặc 2/3. Sau đó thì mình sẽ cho chè vào. Chè trước khi cho vào thì mình để ráo nước. Nước đường sôi lại thì mình sẽ cho thêm một ít gừng. Mình để cho sôi thêm khoảng 3 đến 5 phút để cho chè nó thấm nước đường thì mình sẽ tắt bếp. Gừng mà các bạn để nhiều hay ít là tùy vào các bạn có thích ăn cay hay không. Và đường cũng vậy, tùy vào các bạn thích ăn ngọt nhiều hay ngọt ít mà các bạn sẽ tăng giảm cái lượng đường để phù hợp với khẩu vị của mình nha. Viên chè của mình khi cho vào nước đường nó có độ bóng đẹp là do khi mình nhồi bột mình cho nước cốt dừa và dầu ăn vào để mà mình nhồi. Đây là chè màu lá cẩm nè. Còn đây là chè màu lá dứa nè. Các bạn cũng có thể cho thêm nhiều màu khác như là hoa đậu biếc, gấc hoặc là hạt dành dành để cho viên chè của mình nó có nhiều màu sắc đẹp mắt hơn. Khi ăn mình sẽ cho thêm nước cốt dừa và đậu phộng lên trên. Các bạn hãy vào bếp để làm món chè này cho người thân và gia đình mình cùng thưởng thức và để lại dưới bình luận để chia sẻ cùng mình nhé. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Các bạn ấn đăng ký kênh để ủng hộ mình nhé. Goodbye.